nay bên đội tuyển toán của trường có tuyển học sinh, ai muốn tham gia có thể đăng ký nha. Cái này tao phải đi, môn toán tao là chùm rồi. 2 hours later. Là trời, tao không làm được phần tự luận á, biết gì không đi rồi quê chú ơi, kéo dài luôn. Tao đỡ mày, tao làm được 2 câu lần. Ê giờ đáp án thôi, tao là A B C D A C D C B A. Tao làm là A B D D C D C B B A. Sao tao không giống gì vậy? Tao là C D C D B A bồi đầm và xì. Mày đúng 2 câu, mày 2 câu, mày nhiều hơn tí 4 câu. Gì hấp tè vậy? Mày giờ đáp án với cô hả nè? Đương nhiên, cả bài tao chỉ sai 2 câu thôi đó. Ê này mày cũng thi mà đúng không? Sao không thấy mày đâu vậy? À tao ở phòng kế bên đó, đề kỳ này khó quá, làm không kịp gì hết đó. Thì ra mày cũng chẳng phải trăm trận trăm thắng. Xem ra lần này tao ăn chắc rồi. Bên nói chuyện đi, tao đi trước nha. Ê không dám sao đáp án hả? Cùi bắt. 3 days later. Cả lớp, kết quả đội tuyển thì có rồi. Lớp mình có 2 bạn vào được là Na với Tèo nha. Cô ơi, Nị có vào được không cô? Không có, chỉ có em với Tèo thôi. Tao có được hay không mày để ý vậy luôn hả? Ai để mày chảnh chi? Đúng là ếch ngồi để giếng. Nị cũng đừng buồn nha, lần sau cố hơn nha. Tôi xin phép, tôi có tí việc. Nị thầy bên đội tuyển thành phố đang đợi em á, em được vào đội rồi nha. Dạ thầy. Ủa thầy, chứ không phải đội tuyển trường hả? Sao thành phố rồi? À bữa mấy em thi vô đội tuyển trường ở bên thành phố cũng xuống, thi phòng kế bên á. À tao phòng kế bên á, đề kỳ này khó quá, làm không kịp gì hết đó. Vậy sao không nói với em, không công bằng gì hết vậy thầy? Cái đó là trên thành phố người ta xét, không kêu tới em là em không đủ trình với gì nữa. Là trời nè, thì ra cũng chỉ là ốc ngồi cái giếng thôi, là cái giếng còn không có cái cửa để leo lên luôn đó.